rồi là ngày buồn nhất, ngày ta đã đánh mất tất cả trong tình yêu. Từ người thương hóa người dưng, dần khoảng cách không có điểm dừng. Giờ anh mệt mỏi với tình cảm em dành cho anh, tựa như những chiếc lá cuối thu trên cành cây xanh.